Chào các bạn đã đến với kênh Món Ngon Hồ Gươm. Hôm nay tôi nấu món phở bò miền Bắc. Nguyên liệu chuẩn bị gồm có 500g thịt bò thăn, 450g bò nạc nhiều gân, 500g bò bắp, một gói bánh phở tươi, một củ hành tây, 60g gừng, 4 củ hành tím, một cánh hoa hồi, quế, thảo quả và một túi để tí nữa chúng ta cho tất cả các cái nguyên liệu này vào túi để hầm cùng với xương. Rau gia vị ăn kèm gồm có rau mùi, hành lá các bạn nhé, chanh, ớt, hành tây, một củ hành tây nữa chưa nướng. Ngoài ra còn có nguyên liệu để nấu như muối, nước mắm, hạt nêm, tiêu. Các bạn cần chuẩn bị 3 lít nước và 1,5 kg xương ống lợn. Tôi đã chuẩn bị xong nước và đã hầm xương. Các bạn muốn xem cách sơ chế xương như nào, xem ở phần măng khô hầm với chân giò nhé các bạn. Thịt các bạn xương các bạn rửa sạch, sau đó trần nước sôi rồi cho vào hầm. Bước tiếp theo chúng ta cần làm là các bạn cho hành củ này, hành tím, gừng lên bếp để nướng tất cả các cái củ này cho nó có cháy xém ở hai mặt. Nếu các bạn không bếp các bạn không nướng được thì các bạn để vào cái chảo nướng ở trên chảo, hoặc là các bạn cho vào lò nướng, cái loại lò nhỏ để nướng. Khi nào nó cháy đen, nó cháy xém hai mặt là được. Các bạn cho thảo quả này vào một chiếc túi, cái túi này tôi mua ở chợ Việt Nam đó, để mình nấu cái gì mình cho các cái đồ nó nhỏ nhỏ cho vào đó. Các bạn không có cái túi này thì các bạn có thể để thẳng vào nồi nước cũng được, không sao. Rồi quế, một miếng nhỏ khoảng một đốt ngón tay các bạn. Rồi hoa hồi, các bạn một bông nhỏ thì tôi cho một bông nhỏ, còn các bạn nếu cái bông lớn các bạn chỉ lấy nửa bông thôi nhé, nó hắc quá. Các bạn không có túi này thì các bạn có thể cho thẳng trực tiếp luôn vào nồi hầm xương cũng được. Cái túi này các bạn có thể dùng đi dùng lại nhiều lần được. Giờ tôi cho vào nồi nhé. Đây là thịt bò bắp các bạn. Chỗ này là 1 kg nhưng tôi chỉ dùng có nửa kg thôi, cho nên tôi phải cắt để lấy một nửa thôi. Đây là miếng bò bắp, người ta gọi là bắp rùa đấy các bạn. Đây các bạn nhìn trong cái bắp này người ta gọi bắp rùa thì nó có cái vân vân trắng này này. Đó, các bạn cắt lát mỏng trần lên ăn như là ăn tái cũng được. Nhưng hôm nay tôi không ăn tái phần bắp mà tôi phải luộc cho nó chín mềm. Đây là thịt bò nạm các bạn. Đó, thịt bò nạm nó nhiều gân, khi chúng ta cho vào cùng với xương để hầm lên chín ăn rất là ngon. Bây giờ tôi cho bò bắp và bò nạm vào cùng với xương để hầm nhé các bạn. Trong quá trình hầm này các bạn thỉnh thoảng mở ra để vớt bọt nhé. Hành nướng đã được rồi đấy, các bạn nhìn nó cháy xém hai mặt đó. Bây giờ chúng ta mang ra rửa và cạo hết phần đen và phần vỏ. Hành nướng tôi đã bóc sạch vỏ và rửa sạch cái phần cháy phía ngoài. Hành tím cũng vậy. Gừng cạo hết vỏ. Đó, sau khi nướng các bạn cạo sạch vỏ và cạo rửa sạch cho nó khỏi con phần cháy xém đen ở ngoài. Hành này tôi cắt đôi ra. Khi hầm nước xương này các bạn lưu ý cho thêm cái phần hành tây to này. Các bạn có thể cho 1-2 củ cũng được cho nó ngọt. Còn các bạn theo tôi thì không nên cho củ cải. Không nên cho củ cải trắng, vì củ cải trắng các bạn hầm nước lên, hầm lâu quá nó sẽ nước nó đục là một. Thứ hai là nếu củ cải nào nó có cái vị đắng ấy, làm cho cái nước phở của chúng ta đắng. Vì vậy các bạn nên cho củ hành tây to này. Nước nó thơm nước và làm nước trong nữa. Thịt cũng rất thơm khi có hành củ to này và hành tím. Nó có rất là nhiều ưu điểm như vậy. Gừng các bạn cũng chẻ nó ra nhé, bổ nó ra làm 4 như này. Đó,
đừng nó tách ra, nó vẫn liền như thế này. Rồi tôi cho nốt vào để hầm cùng với xương nhé. Củ hành này tôi không nướng các bạn, tôi để nguyên bóc vỏ thôi. Tôi chỉ nướng một củ to thôi, còn củ này không nướng. Giờ tôi nêm nếm. Chỗ này là 3 lít nước. Tôi cho 2 thìa cà phê muối. Hạt nêm gà tôi cho 6 thìa. Sáu thìa cà phê hạt nêm gà các bạn nhé. 2 thìa cà phê muối. Khi nước xương đã chuẩn bị hầm để ăn được ấy, thì chúng ta sẽ điều chỉnh bằng nước mắm. Nó có thể nhạt hơn một chút thì các bạn điều chỉnh bằng nước mắm cho sau cùng. Một điều lưu ý là các bạn lưu ý cái phần nước dùng này nhé. Cách đây độ vài chục năm ấy, những cái năm trước mà còn khó khăn ấy, thì người ta hay hầm cái nước xương này cho rất là nhiều quế, hoa hồi hoặc thảo quả. Cái hương vị ngày đó, cái khẩu vị ăn là thích ăn nó, cái mùi hương nó nồng. Nhưng bây giờ người ta cho rất là ít thảo quả, quế và hoa hồi, chỉ cho một chút xíu như tôi đã hướng dẫn. Các bạn cho nhiều quá, ăn khi càng đun nó càng mùi rất là nồng. Vì vậy chúng ta chỉ cho một tí như thế thôi, để cho nó có hơi một chút là có hương vị của phở bò. Các bạn lưu ý nhé. Cái phở bò này cũng có ở miền Bắc ấy, hay là ở Hà Nội ấy, người ta có 2 loại phở bò. Đây là phở bò gốc ở miền Bắc thì nấu như vậy. Còn một loại phở bò nữa ở Nam Định thì người ta nấu cái nước nó không phải trong như thế này, mà nước nó lại màu cánh gián, nó hơi đỏ màu cánh gián. Các bạn nhiều nước mắm hơn, đó gọi là phở Nam Định. Còn như cái nước phở hôm nay tôi hướng dẫn các bạn là hương vị của người miền Bắc hoặc là hương vị của người Hà Nội hay nấu như vậy. Còn một số vùng miền khác nấu kiểu khác thì tôi tùy các bạn lựa chọn. Giờ chúng ta chờ đợi trong khoảng 3-4 tiếng nữa thì cái nước xương hầm này mới ăn được. Nước hầm xương sôi các bạn hạ lửa nhé, gần như là nhỏ nhất các bạn, để cho nó sôi lăn tăn thôi. Rồi các bạn hớp bọt. Các bạn hầm cái nước phở này ấy, để ăn phở bò này, các bạn có thể hầm bằng xương bò, xương heo đều được các bạn nhé, không cứ là phải xương bò. Bởi vì trong cái nước xương hầm này, cái nồi xương hầm này đã có thịt bò bắp này, thịt nạm này, cũng đã hơn 1 cân rồi. Nước cũng rất là ngon rồi. Hơn nữa nó có các cái hương vị của thảo quả rồi quế hồi, nó cũng rất là ngon. Đây cái xương heo này đó, tôi phải hầm trước rồi đấy các bạn. Giờ lâu lâu các bạn lại mở ra để hớt bọt một lần nhé, và kiểm tra xem cái độ sôi hơi lăn tăn một chút như thế này là được này các bạn này. Đó, nó chỉ hơi sủi tăm lên một chút thôi. Nếu các bạn để lửa to quá, nước dùng của chúng ta rất là đục và ăn nó nồng, không ngon. Đây cái miếng thịt bò này, cái này để ăn trần, để ăn tái các bạn nhé. Trước khi các bạn thái thì chúng ta lọc hết cái phần mỡ rồi đi, phần gân hay mỡ này. Đó. Đây, cái chỗ vừa lọc này các bạn cũng cho luôn vào hầm luôn các bạn nhé. Thịt bò để ăn tái này các bạn không nên thái bản to quá, chúng ta chỉ thái bản vừa thôi.
Thí dụ như cái khổ của thịt của tôi nó rộng như này thì tôi chia ra làm hai nhé. Đó, các bạn nhớ thái ngang thớ. Đây là dọc thớ này. Rồi các bạn thái ngang nhé. Thái càng mỏng càng ngon. Thịt bò để ăn tái này các bạn chuẩn bị theo số lượng người ăn nhé các bạn. Thí dụ các bạn định mỗi người một lạng thì các bạn thái trước ra đủ cho 6 người 6 bát đã. Còn ăn đến đâu các bạn hãy cắt nhiều đến đó. Cắt nhiều quá để nó sẽ chảy nước các bạn nhé. Các bạn ăn đến đâu là cắt đến đó thôi. Rồi tiếp tục ta lại để vào ngăn mát của tủ lạnh. Đấy, tôi đã cắt xong thịt rồi. Các bạn cố gắng cắt càng mỏng càng ngon ha. Tôi chuẩn bị chỗ này là 4 lạng thịt đó. Còn cái chỗ này chưa ăn đến tôi chưa cắt vội. Khi nào ăn đến tôi cắt sau. Tôi bọc vào để vào ngăn lạnh nhé. Giờ chúng ta cắt đến hành nhé. Các bạn chuẩn bị hành này, hành lá. Các bạn cắt riêng cái phần củ trắng này riêng nhé. Đó, để riêng. Hành để ăn cái món phở bò này các bạn không cần phải cắt nhỏ xíu quá, nhỏ quá đâu, cũng cần chỉ như thế này là được rồi. Đó, nếu các bạn ăn phở gà ấy, thì chúng ta cần phải cắt nhỏ thật mỏng. Rau ăn kèm với món phở này nó khác với lại các vùng miền khác, là ăn kèm với rau mùi hay còn gọi là ngò rí, và một loại rau nữa như ở Hà Nội gọi là rau thơm, nhưng ở một số vùng khác thì gọi là rau húng lủi. Hôm nay tôi đi chợ thì ở bên thành phố của tôi không có cái rau húng lủi đó, cho nên tôi chỉ sử dụng hành và rau mùi. Ăn cái món phở này các bạn không nên ăn với lại rau quế, vì đây là hương vị của miền Bắc. Các bạn chỉ ăn kèm với hành, rau mùi và rau húng lủi, hay ở miền Bắc gọi là rau thơm. Để món này ăn ngon và đúng vị các bạn nên chuẩn bị đúng các nguyên liệu như tôi đã hướng dẫn các bạn nhé. Nếu các bạn ăn cho rau giá này hay là quế này thì nó lại ra hương vị của phở Nam mất rồi, nó không phải hương vị miền Bắc nữa. Phần củ hành trắng, cái phần trắng của củ hành này có thể các bạn nó nhỏ như này thì có thể để nguyên như này. Khi ăn chúng ta trình bày lên bát phở cho nó đẹp cũng được, mà các bạn nào không thích ăn để nó to này thì các bạn chẻ nhỏ ra. Đó, cái món phở Bắc ấy này, cái phần trắng của củ hành hoa này, hành lá này bao giờ cũng để riêng để ăn chẻ ra như này, hoặc là để nguyên củ trần lên cho trình bày lên bát phở để ăn. Ở miền Bắc ăn phở với ớt tươi này thì không ăn ớt xanh như các vùng miền khác các bạn ạ, mà ăn ớt chín mà cắt lát mỏng như thế này. Giờ tôi lại tiếp tục hớt bọt. Đây các bạn thấy giờ lần thứ hai hớt bọt này thì không thấy bọt nhiều nữa, và nước cũng rất là trong, mà tôi ngửi mùi hương rất là thơm, nó thơm nhẹ thôi. Giờ tiếp theo các bạn đặt một nồi nước. Các bạn nào ở những thành phố lớn mà có bánh phở tươi ra hàng ngày ấy, thì các bạn nước sôi các bạn thả vào, đảo qua đảo lại hay là vớt ngay liền ra này. Thế còn đây bánh phở của tôi, bên thành phố của tôi người Việt ít, đâm ra không có cái bánh phở tươi ra hàng ngày mà phải ăn cái bánh phở này. Người ta cũng gọi là bánh phở tươi nhưng mà đã để ngăn tủ lạnh rồi thì ăn là phải trần kỹ hơn.
Khi bắt đầu nước sôi các bạn cho vào và chờ nó sôi lại lên là được. Đó, nó sôi lại tôi tắt bếp vớt liền nhé. Các bạn lưu ý khi một cái mẹo rất là nhỏ thôi, các bạn luộc bánh phở xong như này, các bạn nên xả nước lạnh để cho phở tiếp tục nó săn chắc lại, nó không bị mềm nhũn. Khi ăn các bạn hít lại qua lò microwave hoặc là trần qua. Nồi xương tôi đã hầm được 3 tiếng rồi các bạn này. Cái thịt nạm này, đó, tôi vớt ra này. Khi các bạn thử nhé, các bạn xin cái đũa hoặc là các bạn cắt ra một miếng ăn thử nhé. Đó, thấy nó mềm như này được rồi này. Đấy, cái thịt nó mềm này. Đó, đây là cái bò bắp này. Nó tùy thuộc vào cái miếng thịt bò các bạn mua, mà con bò nó lại bị cứng hoặc bị già một chút thì các bạn phải thử nhé. Cứ cắt thử miếng ăn cảm thấy nó chín mềm nhưng mà đừng có nát. Đấy, các bạn xem nồi nước dùng tôi vớt bọt có 2-3 lần mà nó đã nước trong như này. Hớt bỏ cái phần các cái củ hành. Đấy, các bạn nhìn cái màu nước nó có cái hơi sánh vàng, cái này rất là đẹp này. Bây giờ tôi nêm lại nước một lần cuối các bạn nhé. Các bạn nhìn nước dùng, nồi nước dùng của tôi đã hầm được 3 tiếng rồi này, hơn 3 tiếng rồi đó. Thì các bạn có thời gian có thể hầm thêm. Nó có cái màu vàng rất là sánh như này. Màu vàng của mật ong rất là đẹp, màu vàng mật ong rất đẹp. Nhưng thực tế nhìn ở máy quay thấy hơi hồng hồng. Đó. Bây giờ tôi nêm lại một lần nữa nước dùng nhé. Như lúc ban đầu tôi nói với các bạn là 3 lít nước, 2 thìa cà phê muối đúng không ạ? Và 6 thìa hạt nêm gà hay hạt nêm bò đều được cả. Các bạn có loại nào dùng loại đó, là 6 thìa cà phê hạt nêm. Tôi nếm thì cũng vừa rồi nhưng mà tôi muốn đậm đà và thơm hơn. Các bạn bây giờ mới bổ sung thêm nước mắm. 2 3 4 thìa cà phê nước mắm các bạn nhé. Bạn nào muốn ăn thêm thì cho thêm, hoặc là các bạn ăn nhạt hơn thì là như lúc đầu tôi cho là vừa rồi. Đó. Các bạn nào gia đình ăn mì chính thì các bạn cho vào, các bạn cho thêm mì chính vào không có vấn đề gì cả. Nước vừa rất là ngon rồi các bạn. Bây giờ chúng ta tranh thủ ra thái cái thịt luộc này đã. Đây phần nạm này các bạn này. Lúc ban đầu tôi nói là 4 lạng này, mà hơn 4 lạng, nó gần 1 pound đó. Bây giờ nó luộc nó còn ngót lại còn từng này này. Đó. Thịt nạm này các bạn cần thái to bản nó mỏng, càng mỏng càng ngon. Bạn nào thích ăn gầu, bên này tôi không mua được gầu, mà có miếng gầu thì nó to hàng đến chục cân ấy, thì không dùng hết nhiều như vậy, cho nên không mua được cái gầu. Có gầu ăn cũng ngon, béo mà giòn. Đây phần thịt nạm tôi đã thái xong, rồi sang đến bắp. Các bạn nhìn cái bắp rất ngon này, nó có gân trong này, ăn cái này giòn rất là ngon đấy. Cái phở miền Bắc này thì không ăn kèm với lại bò viên đâu các bạn. Đó, chỉ có ăn bò tái này, tái gầu này, tái nạm này, hay là tái không thôi, chứ lại không ăn với lại bò viên hay là không ăn giá. Cái bò bắp này các bạn cũng cần phải thái mỏng nhé, nó rất là mỏng đấy, có dày quá là ăn là không nhai nổi á. Mỏng thì nó mới ngon. Đây bò tái các bạn. Các bạn lấy cái sống dao dần nhẹ một chút như này không? Khi các bạn chan thì chan vào cái phần thịt bò trước các bạn nhé. Nếu các bạn nào không thích chan trực tiếp vào thịt bò, các bạn cho thịt bò vào cái môi này, các bạn cho nồi nước khoáng lên nhé. Các bạn không thích ăn tái nhiều á.
Mời các bạn nếm thử nhé. Ở miền Bắc hay là Hà Nội hay ăn phở kèm với lại quẩy, cắt mấy miếng quẩy và ăn kèm. Đó, cái ăn này bạn ăn như thế này, thì nước ở dưới bánh phở, ở dưới phở đây là đưa lên ăn. Món ăn của chúng ta đã hoàn thành. Chúc các bạn thành công trong món ăn này. Hẹn gặp lại các bạn trong chương trình lần sau. Xin chào.